Sao mà bụi dữ vậy trời, thẳng như vậy thì mưa gió đâu có. Mình đã về tới địa phận thành phố Hồ Chí Minh rồi các bạn ơi. Trong lúc các bạn đang ngon giấc thì mình đã dậy chuẩn bị lẳng lặng đi một chuyến. Từ đây tới Bạc Liêu là cũng phải tầm 300 cây rồi. Mình chưa tính tới những cái đoạn đường khác nha. Sau đó là mình sẽ về trong ngày, có nghĩa là mình tới đó tầm trưa trưa á, tham quan một tí rồi mình về lượt lại luôn, thì tổng hành trình mình cũng phải là tầm 600 cây trở lên á. Bây giờ xe mình đang là 18.134 cây số. Thực ra lúc sáng mình đi ô tô của mình là 18.128 lận. Nhưng mà đi một hồi á, mình tìm camera gắn vô mình không thấy. Mới nhớ ra là mình để ra ở ngoài rồi mà mình quên mang theo. Cho nên mình phải vòng về nhà mình lấy rồi mình mới vòng bên đây lại các bạn. Buổi sáng ở đây á, mình thấy nó giống như có cái sương mù gì đó các bạn, nó lẫn quẩn trên mấy cái điện nè, các bạn thấy nó mờ mờ không? Nó có sương ở ngoài thiệt á, chứ không phải là do camera mình dở đâu nha. Mình đang dùng DJI Action 6 lần. Về chuyến đi này á, thì thực tế là mình chưa bao giờ mình đi trên 500 cây số một ngày luôn. Nhưng mà mình cũng tự tin nha. Mình cũng tự tin và mình tin tưởng vào cái khả năng của mình lắm. Bởi vì mình có sự chuẩn bị, mình có bí quyết để mà làm được cái việc này. Có thể nói là chuyến đi hôm nay là một cái đột phá mới. Cái ngày mà mình chuyển từ gà mờ đó lên thành bán chiên nha. Từ các cung đường dưới 300 cây, 400 cây một ngày thì bây giờ mình lên cái mốc mới. Cái mốc bán chiên là phải từ trên 600 mấy cây á. Mình cũng sẽ chia sẻ dần dần cách mà mình làm được qua cái thử thách 600 cây một ngày này trong ngày, để các bạn khác có thể tham khảo. Mình làm được thì mình nghĩ là các bạn cũng sẽ làm được thôi. Và mình cũng bật mí luôn á, là mình cũng không phải là trẻ đâu, mình không phải là U30 hay là U40. Cái thời mình còn dẻo dai, một ngày có thể đi ngàn dặm như là ngựa xích thố. Mình cũng thuộc hàng U50 rồi. Và cũng có nhiều bạn nhầm lẫn luôn nha. U50 á, tức là under 50, chứ không phải là U50 là 5X đâu. Mình thì không đến mức U60. Cho nên các bạn nào xem qua video của mình á, thì nhìn cái giao diện cấu hình của mình các bạn cũng biết mình trẻ trung mà, đúng không? Hiện tại á, thì cũng mới bắt đầu chuyến đi thôi. Cho nên á, dù là mình tự tin lắm, nhưng mà thực tế là mình vẫn chưa có kết quả. Các bạn cũng nói mình là chém gió lý thuyết thôi, lý thuyết suông ai mà tin, đúng không các bạn? Cho nên á, là mình sẽ chia sẻ dần dần qua hành trình này thôi nha. Thật ra là đi vào sáng sớm á, lúc tối như vậy á, thì mình thấy là đường nó vắng vẻ thật. Cho nên mình thấy nhiều anh em á, vẫn chọn đi vào cái cung 23 giờ cho tới sáng luôn á. Thì thực tế là cái vụ này nó cũng có ưu và nhược điểm. Tí nữa mình sẽ đề cập trong một những việc nên và không nên luôn. Giờ thì còn tối thui à, mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở cái khúc nào gần Mỹ Tho hay lúc nào trời sáng sáng tí nha. Mình chạy tới Tân Hương rồi các bạn. Nãy mình thấy có biển báo là đây là địa phận Đồng Tháp rồi nha, không như hồi xưa là địa phận Tiền Giang nữa đâu. Từ Tân Hương thì mình thấy chạy vô Mỹ Tho cũng gần. Vậy là sắp được ăn sáng rồi. Bây giờ là 6 giờ 5 phút rồi. Đi tầm 11 cây số nó tới. Đi quốc lộ lẹ mà. Chắc tới Hủ Tiếu Mỹ Tho mình là thèm chạy nước miếng nữa các bạn. Để mình đóng kính chắn gió lại. Chút nữa chụp hình cho các bạn xem nhá. Giờ này gió cũng lạnh ghê á, 26 độ. Đang tợ mờ sáng. Hồi xưa nó thiệt chứ, nghĩ mình chạy tới Mỹ Tho rồi Tân Hương này nọ, thấy nó xa xôi lắm luôn á. Còn giờ đi cái vèo cái có 1 tiếng là tới rồi. Cỡ đó. Chắc nhiều khi do mình đi riết mình quen á. Riết nó cũng trâu bò hơn tí. Không như hồi xưa nữa. Tới Mỹ Tho rồi các bạn ơi. Sắp được ăn sáng rồi. Thèm hủ tiếu Mỹ Tho ghê. Đây thì xe hơi đông tí. Do buổi sáng học sinh đi học á các bạn. Chỗ mình hay ăn á là phải đi sâu vào trong chút xíu nữa, ngay Bùng Binh luôn á. Ở Bùng Binh này hay là cái dưới ta, từ từ nha, để mình coi lại. Ở đây nè, đúng rồi. Lâu lâu không xuống cái quên hết trơn rồi. Rồi, nghe đồn ở đây mở cửa sáng tối luôn các bạn, không biết đúng không? Yeah. Rồi tí nữa gặp lại các bạn nhé. Mình ghé ăn sáng tí đây. Ăn sáng no nê rồi. Đi tiếp thôi các bạn ơi. Tầm 5 tiếng nữa mình mới tới bên Bạc Liêu lần.
Bây giờ mình sẽ vòng ra lại quốc lộ 1A. Mình đi ngang qua Cai Lậy rồi đi về Vĩnh Long. Sáng ở Mỹ Tho thấy đông đúc tấp nập ghê á. Dù gì trong đây cũng là ngày trong tuần mà, nên học sinh đi học rồi mọi người đi làm. Có các phương pháp mà mình đã áp dụng trong cái việc hành trình xa lần này á, thì điều đầu tiên mà mình muốn chia sẻ với các bạn á, đó là thứ nhất là thay đổi nhịp sinh học, là các bạn sẽ ngủ sớm dậy sớm hơn. Thì mình thực hiện cái việc này trong tầm 7 cho tới 10 ngày. Thì mình dậy sớm, mình tập dậy sớm trước á, thì tầm 6 giờ mỗi ngày để mình ép cơ thể mình mệt, mình sẽ buồn ngủ sớm hơn. Ngoài ra lưu ý quan trọng là các bạn không ngủ trưa nha. Khi các bạn tập như vậy là không ngủ trưa, để cơ thể các bạn mệt tự nhiên nó sẽ rơi vào trạng thái buồn ngủ sớm sau vài ngày. Còn bạn nào mà nằm xuống một tí mà ngủ liền thì quá ngon lành, quá tốt rồi. Còn bạn nào dễ ngủ cũng vậy luôn, ngủ sớm ngủ trễ gì cũng được, quá tốt. Còn cái dạng người giống như mình đó là suy nghĩ nhiều, tối đến đầu óc nó chạy loạn xạ đủ thứ luôn, suy nghĩ tùm lum thứ, thành ra là càng nằm đôi khi càng tỉnh táo đến lạ thường. Thành ra bí quyết mà mình để áp dụng ngủ sớm được đó là như mình chia sẻ các bạn cho cơ thể mệt một cách tự nhiên. Và khi ngủ các bạn nhớ ép cơ thể ngủ sớm hơn, chứ không có nghĩa là các bạn ngủ sớm đột xuất nha, vào lúc 7 giờ tối thì nó không có nên, mà 21, 22 giờ là tốt nhất. Sau đó là sáng các bạn cứ để 5:30 tới 6 giờ dậy là ok nhất. Mà khi nào các bạn bỗng dưng mà các bạn thức dậy lúc 5:30, 6 giờ mà các bạn không cần chuông báo thức á, thấy khỏe thì ok, các bạn đã hoàn tất cái bước này rồi. Đó, không biết các bạn nào dùng cách giống như mình hay không, các bạn hãy để lại bình luận và comment bên dưới nha, để chia sẻ cho mọi người biết nếu mà các bạn có cái mẹo nào hay hơn mình nha. Giờ cũng 8 giờ 15 sáng rồi. Tính ra là mình đi đi cầu An Hữu, của cầu An Cư, đọc lộn các bạn ơi, chưa tới An Hữu đâu, còn xa lắm. Mình đi chắc cũng để coi 18 128 với 130 đi. 18 bây giờ 1814 nữa, 18246 rồi nè. Tính ra mình đi cỡ 115 cây số gì đó, đi được 2 tiếng hơn tí. Thì mình không có tính cái 1 tiếng mình đi ăn ở Mỹ Tho nha. Còn 24 cây số nữa là mình tới cầu Cần Thơ. Cũng lẹ thôi, loay hoay chắc cũng tới. Sao mà bụi dữ vậy trời. Mấy cái xe công á, nó chạy vô phía trong rồi nó dít bụi lên rồi nó cứ đá đèn xi nhan qua lại hoài luôn á. Ơi mấy chiếc xe công nó chạy hổ kinh khủng luôn các bạn ơi, chạy gần đó phải cẩn thận lắm luôn á. Quá. Đây là cầu Mỹ Thiện. Mình vẫn còn đang ở bên Cái Bè nè, đi tí nữa là mình tới cầu An Hữu thôi. Thì ngoài tập dậy sớm ra đó, nãy chiếc xe cái đã ghê quá. Ngoài tập dậy sớm ra đó thì mình còn tập thể dục nữa các bạn. Phải tập thể dục để tăng sức khỏe, tăng đề kháng lên. Không phải là các bạn tập kiểu dạng burn out, mình gọi là xả hết sức ra đâu nha. Thì chủ yếu là cho máu huyết lưu thông, cơ thể các bạn có sức bền thôi. Thì bình thường á, tầm 2 ngày mình tập tầm 3-4 bài à. Mỗi bài như vậy mình tập nó vài 3 phút à. Tính ra là mất tầm 25 phút hay là 20 phút thôi, không có nhiều. Nhưng mà bù lại nó cho các bạn cái sự dẻo dai của cơ thể, mà tốt cho cột sống rồi toàn bộ cơ vai như hông đầu gối nữa. Thì đa số là mình tập hít đất là chính á. Hít đất thì có nhiều bài lắm, đa số là mình nghĩ ai cũng biết, cũng tập được hết trơn á, chứ không cần phải gọi là tốn kém rồi ra phòng tập nhiều gì đâu. Đó thì
Thường đi kèm với thể dục á là mình hay thường tắm bằng nước lạnh luôn. Tại vì các bạn thấy không, bây giờ mình đi sáng sớm như vậy nè, sương nó cũng có mà nhiệt độ tầm có 28 29 độ à. Các bạn chả quen tắm nước nóng riết rồi ra đây cái thế nào cũng bị lạnh nhiễm trúng gió. Tới cầu An Hữu rồi các bạn. Đó, rồi mắc công rồi các bạn cũng mệt mỏi nữa, cho nên mình thấy tắm nước lạnh rất là tốt. Ngoài ra mình cũng nghĩ là các bạn cũng biết là có rất nhiều vận động viên cầu thủ nổi tiếng người ta cũng tắm bằng nước lạnh mà. Đó, cho nên là nước lạnh nó còn kích hoạt cho các bạn cái cơ chế vào trạng thái tỉnh táo, rồi nó còn tăng cường miễn dịch nhẹ cho các bạn nữa nha. Cơ thể con người mình nó hay lắm, cho nên đó là các bạn chịu khó tập thể dục thể thao rồi cũng như là tăng sức đề kháng, sức bền cho cơ thể để các bạn có thể chống chọi với thời tiết, với lại đi đường trường như vậy là khá tốt á. Mình đã nói qua về việc ngủ sớm dậy sớm rồi nè, rồi tập thể dục rồi nè, thì bây giờ mình sẽ nói tới việc là tập tăng sức bền bằng cách là các bạn tập luyện lái xe thường xuyên nha. Lái xe thường xuyên nó cho các bạn một cái khả năng tập trung tốt nè, quan sát khi chạy xe nè, rồi bạn thường phải tập lái vài ngày một lần. Thì quãng đường tốt nhất là từ 50 cho tới 90 cây số một lần, để cơ thể của bạn nó thích ứng với lại cái việc bạn ngồi xe nó lâu, không bị mỏi, không bị ê và quen dần. Thứ hai nữa là bạn cũng sẽ tăng cái khả năng chống chịu thời tiết hơn, đặc biệt là vào những giờ nắng giờ trưa á, là các bạn tập như vậy là tăng sức bền thật sự á. Thì cái việc này tập á là nó có rèn luyện nha. Đôi khi giống như là bạn tưởng tượng bạn không thể nào xỏ một đôi giày chạy bộ vào và bạn chạy được 20-30 cây số trong một lần, đúng không? Làm sao bạn chạy được liên tục khi mà bạn không có tập những cái lần từ 5 cây số 10 cây số được. Thì bạn phải tập thường xuyên bạn mới tập chạy được chứ. Thì lái xe nó cũng vậy thôi. Thì mình so sánh vậy để các bạn dễ hình dung á. Chứ thực tế là cơ thể con người mình nó rất là hay, nó sẽ thích ứng trong mọi hoàn cảnh luôn, nhưng nó cần thời gian. Nó đi thẳng ra Vĩnh Long nè, còn 11 cây nữa thôi, nó cần thời gian. Cho nên các bạn cũng phải cho nó thời gian để thích ứng, thì bạn phải tập luyện, bạn phải làm cho nó quen dần việc đó thôi, đúng không? Bạn không thể nào mà bạn tự nhiên lên xe bạn không thấy nó thoải mái được. Bạn phải có thời gian, bạn phải ép cơ thể mình nó quen với việc đó chứ. Tự nhiên lên xe ngồi 7-8 tiếng 10 tiếng đồng hồ thì mà bạn thấy nó thoải mái, ôi có nguyên chốt cảnh sát giao thông các bạn ơi, không biết vừa chạy xe vừa nói chuyện gì, có tăng tốc độ không mà không có bắt mình vô chắc cũng chạy đúng rồi đó, không sao đâu. Giờ đi mình cầm vé phát một cái tiền không mà bạn ơi, giờ mắc lắm, không có rẻ nhiêu. Quay lại cái chuyện mà tập lái xe đi, thì các bạn thấy đó, người ta để chạy được nhiều thì người ta phải tập chạy bộ, người ta tập dần dần đó, đổ mồ hôi để đổi lấy sức bền. Còn lái xe thì các bạn không có đổ mồ hôi nhiều đâu, ngồi có một chỗ mà, nhưng mà các bạn phải có một cái các bạn cần phải đổ. Các bạn biết đổ gì không? Đó chính là đổ xăng á. Đúng không? Bạn không đổ xăng làm sao các bạn tập chạy xe được, xăng đâu mà chạy. Đó, cho nên đó là các bạn phải chịu khó tập lái xe trước khi đi như vậy. Các bạn tập 1-2 ngày, 2-3 ngày thường xuyên á, mỗi ngày là tốt nhất. Các bạn nên chạy ra mấy cái khu mình từng nói trong cái bài mà đi đường trường không mệt á. Các bạn chạy ra khu Phạm Văn Đồng nè, các bạn chạy một mạch lên xuống thì cũng hết 60 cây rồi. Còn gần hơn thì các bạn ra khu đại lộ Đông Tây đó, tập cái khu đường Võ Văn Kiệt đấy, các bạn chạy lên chạy xuống cũng hết 40 cây rồi, đâu có ít đâu. Tập quen như vậy rồi thì các bạn lái xe đường trường rất là ok nha. Đó quan trọng lắm á, các bạn thử làm giống mình nói đi. Mình thấy cái việc mà tập luyện lái xe này đó là chuyện bình thường, nó giống như một môn thể thao vậy thôi á. Các bạn đừng coi trọng cái chuyện tập thể thao mà không có tập luyện lái xe là không đúng nha. Giờ này 8:30 rồi mà mình đã tới gần ngay cầu Mỹ Thuận rồi. Mình đi thêm tí nữa là tới cầu. Sau khi xuống cầu Mỹ Thuận thì mình sẽ qua bên địa phận của thành phố Vĩnh Long. Ngoài ra đó thì các bạn cũng thường hay nghe người ta nói là cứ xách ba lô lên mà đi, thì cứ xách xe lên mà đi thôi, đúng không? Nhưng mà thực ra đó chỉ là đi ngắn, đi cà phê chơi thôi các bạn ơi. Các bạn đi xa giống như mình như vậy á, thì các bạn nên lên kế hoạch một cách cụ thể. Đó chính là điều mà mình muốn đề cập tới cái mục tiếp theo này, hình như là mục thứ tư á, là các bạn phải lên kế hoạch cụ thể cho chuyến đi, nhất là những chuyến đi xa nha. Đó, đi xa như vậy á, các bạn phải tính toán những cái điều mình cần thiết, nhưng mà phải đảm bảo được thứ nhất 3 mục tiêu. Thứ nhất là các bạn phải tính toán được cái quãng đường giữa các điểm phù hợp với lại bản thân, sức khỏe của mình. Thứ hai là các bạn cần phải tìm những cái điểm đổ xăng cho xe, nhất là những chiếc xe mà có dung tích bình xăng nhỏ cỡ 5 lít á. Thứ ba nữa là các bạn nên tìm những cái điểm mà nghỉ ngơi, ăn uống dừng lại để mình có thể nghỉ ngơi chừng tầm 10-15 phút thôi, không cần nhiều. Đó, nhưng mà cái việc ăn uống nó quan trọng lắm. Các bạn không thể nào mà cảm giác là mình chạy đến khi mình mệt mình kiếm chỗ ăn. Rồi thực tế là cái chỗ mà mình vừa tới lúc mà mình mệt đó là nó không có được ăn ngon như mình muốn, thì đi càng mệt hơn nữa. Bạn thấy đúng không? Đó, cho nên là cái việc mà một chuyến đi dài đảm bảo mình đến nơi
Đẹp quá các bạn. Cầu Mỹ Thuận này xây cũng rất là lâu rồi. Hồi xưa là nổi tiếng nhất ở bên khu miền Tây này nè. Cứ ra cầu Mỹ Thuận, cầu Cần Thơ là đẹp hết sảy luôn. Đẹp quá. Về miền Tây là đi cầu này cầu nọ quá trời cầu luôn. Nhưng mà riêng cầu Mỹ Thuận là phải nói là một trong những cây cầu đẹp nhất, ấn tượng nhất mà mình từng đi á. Các bạn thấy giống vậy không? Hay quá. Đó thì mình nói lại là một chuyến đi dài phải đảm bảo được cái nơi mình đến đúng giờ là điều nằm trong kế hoạch của bạn, thì chuyến đi đó sẽ là rất là tốt và nó sẽ hoàn hảo nha. Tuy nhiên mình cũng nói rồi, mọi thứ kế hoạch đó nó cũng chỉ là một cái bản kế hoạch thôi, thì cái nào nó cũng phải cần vào thực tế hết. Coi chừng đi lộn hướng rồi. Từ từ nha bạn. Như mình đi hướng bên trái nè, đi xuống Vĩnh Long nè. Các bạn mà quẹo bên phải là các bạn đi Sa Đéc nha. Mình vẫn hướng bên trái đi Vĩnh Long tiếp nè. Đó thì các bạn phải vào thực tế, các bạn mới biết được kế hoạch của mình nó có đúng hay không. Cho nên giống như chuyến đi của mình là một ví dụ cụ thể nè. Thì nhưng mà mình tin một điều là kế hoạch của các bạn á, hay là kế hoạch của mình đi chăng nữa, thì dù có những sai sót trong những lần trước đó hay trong lần này đi, thì những lần sau mình sẽ điều chỉnh lại được hết, và bạn sẽ có kinh nghiệm hơn. Kế hoạch rất là quan trọng nha, và đảm bảo được đâu đó là mình nghĩ là chắc cũng phải là 40-50% của cả chuyến đi luôn á, chứ không ít đâu. Tới đây rồi đó các bạn, mình mới nghe được cái hương đồng gió nổi nha. Cái hương thơm tự nhiên, không khí rất là trong lành mát mẻ luôn. Mà nãy giờ mình đi dọc quốc lộ là không có cảm giác đó. Ở đây cảm giác thoải mái dễ chịu lắm. Wow. Giờ là 8 giờ 45 rồi. Mình đi khởi hành lúc mà 5 giờ á. Tới giờ mình đi 3 tiếng 45 phút rồi. Khoảng 150 cây số. Vẫn thấy bình thường. Tí đợi phải kiếm cây xăng đổ. Tại vì xe mình đổ xăng E5 với E10 á. Nếu mà không có E5 E10 thì mình sẽ đổ xăng 95 năm. E10 ở đâu anh? E5 ở đâu? Đây, ok. Cho em đầy bình đi anh trai. Tí nữa đi. Chắc 100 được không? 95 vậy ok. Chạy em không? Hơi nóng máy tí anh, E5 vẫn chạy ngon hơn. Sáng giờ đi hết gần 5 lít rồi các bạn ơi. Đam mê này là từ bỏ tiền túi ra đó các bạn. Chứ đâu có ai trả tiền xăng cho mình đâu. Mình quay mấy cái chuyến đi của mình lên, up lên để đó vậy đó. Bạn nào mà thích thì có thể coi, chia sẻ. Nhớ bấm like ủng hộ kênh mình nha các bạn. Hồi xưa mình thấy anh Mai Trường Nguyên bảo là làm đi quay mô tô như vậy á, làm quay cũng cực lắm, mà edit video còn cực hơn nữa. Giờ vô trong ngành công nghiệp này rồi mình mới thấy là nó cực thiệt, cực lắm các bạn. Ngồi edit có khi hồi xưa lúc mà mình mới tập tành á, mình edit đâu đó tầm 2 đến 3 tuần, có khi 4 tuần một cái video. Giờ thì làm đỡ hơn, mình làm tầm tuần, mấy ngày tùy theo nội dung nữa. Nhưng mà cũng vất vả lắm các bạn. Đa số là đi một nhưng mà ngồi làm thì nhiều lắm. Cầu Cái Vồn nhỏ. Cái Vồn là gì ta? Để mình về mình tra Google thử. Cái tên nó lạ quá. Ôn ôn vồn vôn huyền vồn. Đây, miền Tây sông nước đây. Các bạn thấy không? Huyện Trà Ôn, cách đây 16 cây. Đường đây hơi nhỏ, nó không giống như quốc lộ 1A. Nhưng mà kệ đó, lỡ đi tới thẳng rồi thì mình đi tắt qua tí luôn cũng được. Đường nhỏ thì không có chạy tốc độ cao như là bên quốc lộ. Xã Bình Minh. Nhìn xa xa thấy trời cũng có mây đen chút xíu à. Hy vọng hôm nay không có mưa, đi cho nó thoải mái suôn sẻ tí. Chứ giờ này 9:30 rồi mà mây đen như vậy. Cá lóc nướng thơm quá.
Mình thực ra thì không có hảo ăn cá như là các bạn khác, nhất là cá sông á, mình ăn không có được, cái mùi nó tanh tanh á. Mấy cá lớn như là cá diêu hồng này nọ chiên giòn thì mình ăn được. Cho nên là đi du lịch đi miền Tây đâu, đi mấy tỉnh biển này nọ đó mình cũng ít ăn cá hải sản lắm. Khúc này là bản đồ chỉ là quẹo tay phải đi qua hướng Cần Thơ, còn nếu mà đi thẳng ra xã Trà Ôn nè, đó thì cái cầu Trà Và là qua cái sông Trà Và hồi nãy đó, mình sẽ rẽ phải. Phía trước có công trình đang thi công, vậy là mình phải lách qua bên trái. Đường này đang làm mới lại, đổ nhựa lại. Đây đang trải nhựa lại hết. Xe này nó muốn quẹo vô để nó thả đá hay sao á. Rồi, bụi quá. Rẽ phải ở đây. Rồi tiếp tục quốc lộ 1A thôi. Cầu Đông Bình. Wow, ở đây có bức tượng như là thiên thủ Phật nè, đang làm không biết chùa gì, thấy cũng to á, chùa Tinh Quang. Cần Thơ 4 cây nữa. Đây, phía trước là cầu Cần Thơ đó các bạn ơi. Tính ra đi Cần Thơ cũng đâu có xa lắm đâu. Mình thấy đi có 180 cây số rồi. Giờ này tới nơi, chưa kể là sáng mình ăn sáng rồi lê la đấu cà phê nhâm nhi tí rồi chắc cũng 1 tiếng á. 5 giờ đi, 9 giờ rưỡi tới cầu Cần Thơ, trừ đi 1 tiếng, đi có 3 tiếng rưỡi à. Cần Thơ thì mình có tới đây để chắc bật cái kính chắn gió xuống cho đỡ, cho nó yên. Đó, Cần Thơ thì hồi xưa năm 2014 mình có ghé qua nhà bạn có đi từ thiện ở đây á, nên mình có đi rồi. Thời xưa á, mình đi con xe Sirius 110 chạy từ Hồ Chí Minh xuống đây, sau đó cả đám đi từ thiện ở dưới Kiên Giang, từ thiện ở dưới Kiên Giang, đi trao quà rồi đi phát gạo đồ ăn này nọ vậy đó. Lay hoay đi thì cũng 11 năm qua rồi. Cầu này khá rộng, 3 làn đường thì xe 2 bánh có thể chạy được cái làn ở giữa nè, nó cũng đỡ. Một số cầu nó nhỏ đó mình chỉ chạy được có 2 làn đường thì chạy ở trong nép nép vậy thôi, chứ không có dám chạy nhanh mà chạy đúng tốc độ được. Theo cái gắn cái kính chắn gió xuống thì nó êm hơn thiệt, nhưng mà cảm thấy nó ngộp ngộm sao á. Bực cái người. Mình vẫn thích cái không khí tự nhiên của mấy cái khu mà mình đi du lịch đi phượt hơn, nhưng mà gió nó tạt nhiều á thì nó qua micro nó sẽ không có rõ lắm. Mặc dù là micro có tính năng chống ồn rồi đó, nhưng mà mình cũng sợ chất lượng nó không có tốt. Về cũng phải edit lại cũng tốn thời gian cũng kha khá đó. Đẹp quá các bạn.
mấy cây cầu ở bên miền Tây á, đa số là làm phải có nhiều cái nhịp, giống như là cầu Rạch Miễu đó các bạn, qua 3 cái cù lao luôn, thành ra là phải có cái nhịp cầu để nó chống ở giữa, chứ xây thẳng luôn thì hơi bị khó. Cầu Cần Thơ cũng vậy nè, đó mới xuống cái nhịp xong rồi lên một cái cầu nhỏ khác. Đây xe tải cũng nhiều quá trời luôn. Sau lưng mình có một chiếc nữa nè. Nhường nó thôi chứ mình đâu dám lấn chiếm hay là chạy gì đâu. Giờ xuống tới chân cầu thì đi thẳng nữa. Hồi nãy mình có làm một cái điểm đổ xăng á, là ngay bên Cần Thơ này nè. Nhưng mà hồi nãy mình đổ bên kia rồi, cho nên là qua đây mình không có đổ, mình sẽ đi tiếp luôn. Đi tiếp thẳng ra bên hướng về Bạc Liêu luôn. Xe nó bớt kẹt, nó xinh. Ở đây có cảnh sát giao thông này nọ luôn, túc trực luôn, ngay cái trạm ngay luôn. Đây có cái cầu nữa, cầu Cái Tắc nè. Tính ra thì đi miền Tây á, mình vẫn thích hơn, tại vì cái đường miền Tây á, thường nó có 3 làn đường. Nó sẽ cho xe 2 bánh chạy làn ở giữa, nó thoải mái hơn là đi miền Đông như là Đồng Nai nè, Bình Dương nè. Các bạn chỉ đi được cái làn ở trong thôi, mãi ra tận tới những cái khúc xa xa, thiệt xa luôn á, thì nó mới cho các bạn đi 2 làn đường bên trái. Thì thật sự chạy mấy cái làn đường đó ức chế lắm, mình cũng không hiểu nữa. Đi thẳng ra Cà Mau nè, 150 cây nữa. Có dịp vào đó mình cũng sẽ ra Cà Mau. Quay về cái vụ làn đường này á, mình đi đường đi Bình Dương, đi Đồng Nai á, thật sự là ức chế lắm các bạn. Tại vì đi được có làn ở trong mà chạy ở trong á, người dân ta chạy chậm, mình đâu có chạy nhanh được. Mà đi phượt giống như mình như đó thì đường cho chạy bao nhiêu tối đa thì mình chạy bấy nhiêu. Đường đây từ từ nha, đây mình rẽ phải qua Cần Thơ. Nói chuyện hồi là đi hút luôn đó. Đây có 40 cây số thôi, giảm tốc độ lại. Sao kẹt xe dữ vậy, thấy chắc kẹt cho đèn đỏ. Lách vô thôi. Bây giờ mình sẽ rẽ trái ở đây đi hướng Cà Mau hả? Mình không có qua trung tâm Cần Thơ, mình sẽ rẽ ở đây. Xe đường thì ít mà xe tải nó chen nó lấn kinh quá. Ở đây xe 2 bánh chạy được tới 3 làn đường luôn, sướng vậy. Bây giờ mình sẽ rẽ trái lại. Thiệt luôn á, mấy cái cầu vượt này nè, nó giải quyết được cái bài toán ùn tắc giao thông các bạn. Nhưng bù lại á, nó cho những người chạy xe giống như mình như vậy nè, lần đầu tiên đi là cảm giác nó hơi rối nha. Các bạn có thấy vậy không? Giống như là mình nói thật luôn, cái cầu vượt ngay chỗ mà Thủ Đức á, trời ơi, nó thiệt lâu là mình chạy cái mình bị hút hoài, rồi mình cứ đi qua xong phải đi vòng lại, xong rồi cái mình phải quay về cái nút giao đó để mình đi ra hướng đó lại. Về trái đi Hồ Chí Minh, Trần Đề 77 cây. Bây giờ mình đi thẳng thì mình sẽ đi làn ở trong cho nó chắc ăn. Đây xe 2 bánh cũng đi làn ở giữa được. Mình chạy xe mình để ý kỹ làn đường lắm, tránh bị mấy anh quắt vô hỏi đi lấn làn 5 triệu á các bạn. Giờ đâu có rẻ đâu, 5 triệu là đi được biết bao nhiêu chuyến phượt rồi. Giờ không giống như là mấy bạn khác á, người ta đi nóng quá, để mình kéo cái này lên. Không giống như là mấy các bạn khác á, thì các bạn đó đi rồi ăn uống ngủ nghỉ khách sạn rồi đi ăn lẩu này nọ mọi thứ á, thì mình thấy có bạn đi là một ngày đi là 1 triệu á. Nhưng mà mình đi không tới vậy đâu, rẻ lắm các bạn. Giống như tiền xăng mình đổ, nếu mà đi tầm 300 cây số là xe mình chạy tầm 10 lít không tới nữa. Xe mình nếu mà đi đường trường là 37 cây số 1 lít lận.
Cho nên là 10 lít là mình đi được 370 cây, thì cứ cho như là 10 lít đi là 200 ngàn á. 200 ngàn thì vậy là do mình xét cái địa điểm đổ xăng nên nó vòng lại các bạn, chạy gì đâu mà gà thiệt luôn á. Bây giờ phải vòng lại cái chỗ hồi nãy nữa, công nhận thiệt nữa. Nãy quên tắt cái đó thì mình đi rẽ trái bên này. Đây không có đèn, vậy là phải qua Bùng Binh nha. Mình rẽ bên trái giống như cái anh nãy là bị hốt cho vé đó. Thường là tới Bùng Binh là các bạn phải tham gia vô Bùng Binh cho nó đúng, chứ đừng có tiếc chút xíu xăng như vậy, chút xíu công như vậy, nóng mà khởi luôn cái nút áo tay luôn. Nãy nói tới đâu rồi ta? Quay lại câu chuyện mà đi phượt á, mình thấy có nhiều bạn cũng đam mê á. Mình coi một số video thì thấy một số bạn comment trên mấy cái kênh lớn lớn á, hỏi là đi quay mô tô vlog như vậy tốn kém không, tốn tiền không? Thì thật sự luôn là không có tốn kém lắm, là nó tốn công thôi. Ví dụ như là đợi tí qua cái đèn đỏ mình nói tiếp. Rồi mình đi qua cái chỗ mà cái phức tạp hồi nãy cái chỗ cầu vượt á, mình sẽ rẽ trái lại nha. Rồi quay lại cái câu chuyện nãy á, đi quay mô tô vlog á, không có tốn tiền nhiều đâu các bạn, nó chỉ có tốn công thôi. Thứ nhất là cái công các bạn lên kịch bản quay, các bạn phải xem mình đi đâu, quay cái gì, địa điểm gì, những cái nội dung gì các bạn cần phải nói. Sao cái bản đồ nó quay vòng vòng. Cái thứ hai là các bạn tốn công để các bạn chạy xe tới cái nơi mà các bạn cần đi. Cái thứ ba là khi các bạn quay xong về, các bạn cũng phải tốn cái công là các bạn edit, chỉnh lại video cho nó phù hợp với lại cái đối tượng xem của các bạn. Chặt quá. Quẹo trái ở đây, đúng không? Đúng rồi. Ở đây rẽ trái ở đây. Hồi nãy mình mà bỏ cái điểm kia đi là chắc mình thấy rồi. Giờ để xe qua rồi quẹo. Mình thì không có thói quen là xách xe lên rồi mình vừa chạy vừa đi vừa nói cái nội dung gì đó mà mình cảm giác là nó không có mang lại giá trị. Không phải mình khó tính các bạn, không phải là mình cầu kỳ hay là này nọ gì, nhưng mà mình muốn mọi chuyến đi của mình nó phải trọn vẹn về nội dung, trọn vẹn về những cái gì mà mình cảm thấy là thực sự nó cần thiết á. Cho nên là mình trước khi đi cái gì mình cũng phải lên kế hoạch kỹ lắm. Thậm chí là giống như cái nội dung mà mình nói là về làm sao đi đường trường không mệt á, thì tí nữa mình sẽ nói thêm sau thôi. Tại vì nó phải chứng minh qua được cái hành trình của mình á, là mình sẽ làm được chuyện đó như vậy. Giống như hôm nay là mình sẽ đi 600 cây số trong một ngày, thật ra không tới nha, 588 cây số đó. Nói chung là còn đi ăn lòng vòng này nọ thì mình nghĩ cũng 600 rồi, không ít đâu. Để đi được 600 cây số một ngày á, là không phải là các bạn cần sức khỏe, không phải là các bạn cần cái này nọ mà nhiều thứ lắm, mà thực tế là các bạn có thể tập được. Có thể tập được hết các bạn. Đây là bến xe khách trung tâm thành phố Cần Thơ, đi thẳng ra Cà Mau. Nó chỉ mình đi thẳng, mình sẽ đi hướng Cà Mau nha, qua cái Bùng Binh này. Sao mình chạy dưới vậy? Cũng đúng, khúc dưới mình ra được, hết hồn. Rồi tới cái chuyện mô tô vlog tiếp nha. Chợ sao nãy giờ nó bị ngắt hoài à. Ngoài tốn công ra thì các bạn cũng phải tốn tiền nữa, nhưng mà tiền không có nhiều. Ví dụ như hồi nãy mình nói là đi như vậy á, thường là 300 cây trong ngày á, thì mình tốn 10 lít xăng là 200 ngàn. Nếu các bạn đi 600 cây như cái chuyến này nè thì các bạn 400 ngàn tiền xăng.
Rồi ăn uống thì thực tế là giống như nãy mình ăn hủ tiếu đi, 55.000 cho 60.000, chưa mua nước nha, nước suối này 5.000. Đó, thường ngày đi như vậy mình uống tầm 3 đến 4 chai là 20.000, 400.000 tiền xăng, 20.000 tiền nước suối, đó là 420. Rồi mình ăn uống thì thường mình ăn rẻ lắm các bạn ơi, như dĩa cơm ở mấy tỉnh miền Tây như vậy đó, mấy chục ngàn, 20-30, 30-40 gì đó. Thường mình nghĩ cho trung bình 40 đi, thì các bạn ăn trung bình 2 cử 3 cử 40, 120. Đó, ăn lặt vặt nữa thì không nói nha, tại vì mục đích của mình là đi quay phim mà đâu phải là đi làm về đồ ăn uống đâu, nên là mình đi tới nơi chủ yếu là ăn uống đúng giờ đúng giấc, hoặc là ăn sao cho giữ sức khỏe là được. Đó thì 120.000 tiền ăn, 20.000 tiền uống là 140. Cà phê mình tự pha nha, không phải mình tiết kiệm các bạn, tại vì mình thích cái hương vị cà phê mình uống, mình tự mua về mình xay ra rồi mình pha bằng máy luôn, uống nó mới đúng chuẩn. Sáng nay mình pha 3 cử rồi mình đem theo mình uống. Đó thì tính ra ly có 10.000 nè, tiền nước 50 nè, là 4 chai nước suối nè, cà phê 3 cử nè, 50 tiếng. Tiền ăn là 120, là 170 với lại 400.000 tiền xăng nữa các bạn thấy á, chưa tới 600.000 là mình đã đi quay một ngày 600 cây rồi. Nhưng mà các bạn có đi nổi được hay không á mới là quan trọng. Nhiều khi đi rồi về bệnh cái là tiền nó tăng lên các bạn. Tiền nó tăng lên đó. Giống như hôm bữa đi mình đi Long An về đó, nhập viện xong phát tốn 14 triệu. May là có bảo hiểm nó lo cho 50% rồi đó, chứ không có bảo hiểm là cái chuyến đi đó chắc cũng phải mười mấy triệu, đâu có ít đâu. Đó thì làm ô tô vlog không có tốn tiền, nó chỉ tốn công thôi, chứ mấy trăm ngàn. Thường mình thấy đi gần gần là 200.000, ăn uống là chưa tới 300, cỡ đó. Còn các bạn đi ăn sang, đi ăn lẩu, đi ăn này ăn nọ, đông vui, ăn cơm bận thì nó tốn kém thôi. Đang ở Cái Răng, Cần Thơ rồi. Bây giờ mình đi chắc cũng phải cầm trăm mấy 200 cây nữa, chắc không tới đâu. Nếu mà tới Bạc Liêu, mình nhớ là 296 cho 300 đi thì còn 110 nữa, cỡ 110 cây nữa là mình tới Bạc Liêu á. Đây xe đông quá. Mà các bạn thấy á, chạy xe 4 bánh á, mà chạy theo kiểu giống như 2 bánh thì mình cũng chịu. Giống như là mình thấy đi để ý là đi trong thành phố á, mấy xe taxi này nọ đi làn 4 bánh không có đi, tại vì thấy đông. Mình đang ở phường Ngã Bảy nè, đi thẳng tầm 30 cây nữa là tới Sóc Trăng rồi. Biết sao chắc do sống trong thành phố Hồ Chí Minh riết rồi mình quen á, ra mấy khu này thấy trống trải mát mẻ ghê á. Phường Đại Thành, cầu Mái Dầm, cầu Rạch Gôn. Để vậy chắc bớt gió hơn. Công an phường Ngã Bảy. Ở đây đa số toàn xe biển số 83 là Sóc Trăng không à, lâu lâu có 67.
Kiên Giang Rạch Giá. Rạch Giá chứ 68 ở Kiên Giang. Giờ mà đi tầm 100 cây nữa là mình sẽ tới Bạc Liêu. Let's go. Hôm nay mình đi với các bạn ngay cái lúc mà trời cũng trong xanh lắm, không biết các bạn thấy không nè, đó phía sau lưng mình đó, không biết là về lên video á nó có xanh đẹp này, hay là cái gì không thôi. Đang ở ngã năm rồi các bạn ơi. Sáng giờ mình đi được tầm 260 cây rồi, còn 50 mấy cây nữa là mình tới Đắc Sậy. Hồi nãy có đi ngang qua một trạm cảnh sát giao thông á, mà mình không có quay phim. Đây bụi quá. Quá xa bụi luôn, nó bay vô mắt ngứa quá. Bụi quá. Còn cách Cà Mau 67 cây số nữa. Công nhận á, mình đi từng tới đất mũi Cà Mau luôn rồi. Đi từ sáng giờ 5 giờ đi, bây giờ là 11 giờ rồi. Đi thời gian đi là 6 tiếng, thực tế là có 5 tiếng à. Xe bồn xin qua đó cái mà được. Chạy phía sau bụi quá. Còn chiếc xe tải nữa. Hồi nãy á, mình phải dừng lại tầm mấy phút lận. Cái 4G của mình nó hết tiền các bạn. Không có dò được bản đồ đang chạy, tự nhiên cái đứng yên bản đồ luôn à. Không biết vụ gì, thế là ngồi dò lại thì thấy hết tiền rồi. Loay hoay nạp tiền không có được. May là cái sim kia nó còn vô mạng được á. Cái mình đăng ký là một gói. Thường mình dùng cũng không có nhiều, cho nên là mình có cái sim 5G một tháng 5GB lận, mà không biết xài sao hôm bữa nó đau hết 5GB của mình luôn. Thế là mình phải mua cái gói bên cái tài khoản chính của mình, mà không biết đi sáng giờ nó xài hết ghi mấy luôn. Cái app DJI Mimo này nó đau hết 800MB luôn. Rồi mình biết sao nó đau rồi, tại vì bình thường á, để mạng á, thì nó không có đau, nhưng mà không biết là sao, do nó kết nối với lại cái màn hình Chigi nè, nó có kết nối wifi thì mấy cái app nó tưởng đâu là có wifi, thế là nó ngồi nó đau khí thế luôn. Cập nhật chắc phải tắt bớt tính năng cập nhật quá. Đi tầm 1 tiếng nữa chắc 12:30 mình tới. Sáng giờ chạy thì không có mệt các bạn, mình thấy cũng bình thường nè. Chỉ có hơi hai cái vai chút xíu thôi, để mình ngồi tư thế nó đúng lại chút xíu nó đỡ, chứ lưng thì không có đê. Lưng này chắc phải vài ngày nữa mới ê. Giờ chưa có ê, chưa có phê đâu. Cái xe tải chạy chậm quá, không có qua được luôn. Chạy phía sau nó kiểu này khi nào mới tới được. Tới đây là hết thị xã ngã năm rồi. Mình đang hướng về Cà Mau nè. Đó các bạn thấy không? Địa phận Cà Mau, tỉnh Cà Mau luôn. Lần đầu tiên mình chạy xe máy xuống Cà Mau á. Chứ hồi xưa mình nghĩ là đi Cà Mau là chắc chỉ có đi xe đò, xe du lịch xuống thôi, chứ làm sao mà chạy xe máy nổi. Ở đây cái hương thơm nó lạ lắm các bạn. Không khí mát mẻ lắm. 31 độ. Tí nữa không biết ăn gì đây, cũng 11:20, cũng hơi đói bụng rồi. Mình tới Bạc Liêu rồi các bạn ơi. Welcome to Bạc Liêu. Lần đầu tiên mình chạy xe tới nha. Đây đường nhỏ quá, đi phải tập trung không. Ở đây cũng đang cấm vượt nữa, nên không có vượt xe được. Qua trạm cảnh sát luôn. Hồi này không biết chạy có bị lố cây số không mà hên quá. Sáng giờ mình đi để coi chắc qua 3 cái trạm rồi đó các bạn ơi.
Nãy mà lỡ chạy lên 70 chắc bị hốt rồi. Mình chạy có tầm 50 năm mấy à. Hú vía luôn. Còn 38 cây số nữa. Let's go. Ở đây là Phước Long các bạn ơi. Mình sẽ đi thẳng. Bây giờ mình đi thẳng là mình sẽ đi ra hướng Cà Mau luôn á. Hay là kiếm gì ở đây ăn chưa ta? Giờ có 11:30 rồi, tới kia là 12:30. Chắc ghé ăn miếng luôn. Quán này to to, ăn thử đi. Ăn cho nó xong rồi còn đi tiếp. Rồi ăn uống no nê rồi, mình đi tiếp thôi. Còn 45 cây số nữa là tới. Nãy phở chỗ đó ăn cũng được. Các bạn mà có ăn có thể ghé qua đó, rẻ mà được. Hồi nãy mình ăn tô đó là 35.000. Thấy bò viên ngon quá cái mình kêu thêm một chén bò viên thêm nữa. Ăn hết 2 phần như vậy luôn là 50.000. Rẻ không các bạn? Quá rẻ luôn. Cho nên nãy mình nói là mô tô vlog nó đi đâu tốn kém nhiều đâu. Chủ yếu tiền ăn uống thì lấy không bao nhiêu. Các bạn ăn sao mà cho có sức chạy là được rồi. Ê. Rồi quẹo đây mình ra quốc lộ 1A lại. Đi 44 cây số nữa là tới Tắc Xậy. Cái con đường thì nó lạ lạ. Mình thấy đường này tôi đi nó lâu hơn tí. Đường kia đi nhanh hơn 7-8 cây á. Mà mình thấy nó không chắc ăn. Cứ đi quốc lộ cho nó chắc ăn. Ở đây đang làm đường nè. Đường mới tinh nè, thơm mùi nhựa đường lắm. Ồ bên kia là sông nước kìa. Đây đường nhỏ quá. Sao mà ở đây cũng lạ lắm, bên trái là sông, bên phải mình cũng thấy có sông nữa. Nó giống như là ở Bình Phước mình đi á, thì bên trái là núi, bên phải là thung lũng đồi gì đó. Con đường nhìn nó chill lắm. Mỗi tỉnh, mỗi vùng miền nó có đặc biệt. Đi rồi mới thấy nó đẹp. Cầu này cầu 3.000. Giống như câu nói của con gái của Tony Stark đó, I love you 3000. Đi tầm 20 mấy cây nữa là tới rồi. Yeah. Ủa sao tính ra cái số km mình đi nhiều hơn trên bản đồ tính nha. Sáng giờ đi tầm 310 rồi. Giờ còn 20 mấy cây nữa là 330. Vậy là tổng đi tổng về của mình 600 mấy lần hả ta? Cũng đâu ít đâu. Hay là do mình đi không đúng đường. Ghê quá. Cái đó nó mà đứt xuống một cái là sao ta? Ở đây cũng dọc bờ sông bên trái luôn. Chưa biết sông gì. Người ta đi xuồng rồi. Mình đang ra quốc lộ 1A lại rồi nè. Gió quá. Mình ra quốc lộ 1A lại rồi nè. Đi tầm 22 cây số nữa. Mình tới cầu Hộ Phòng ở Giá Rai Bạc Liêu nè. Còn cách cả 2 cây mấy nữa là tới thánh đường Tắc Xậy rồi. Còn về chia sẻ thì mình nghĩ là còn một cách nữa là để chạy xe đường dài không mệt như mình đó, thì các bạn cần phải chạy xe đúng cách. Thứ nhất là các bạn phải luôn giữ đúng tốc độ mà mình thấy kiểm soát được, xử lý tốt được. Và thứ hai là hạn chế chạy quá tốc độ nha. Mình thấy cũng rất là nguy hiểm á. Và hãy nghỉ ngơi 10 cho đến 15 phút khi các bạn thấy cơ thể có dấu hiệu như là mệt mỏi nè, ê ẩm, buồn ngủ nè. Và luôn làm cho cơ thể mình thoải mái. Tự nhắc bản thân là khi thấy ngồi còng lưng, cổ bị cúi thấp xuống á, thì nó sẽ làm đau vai và gáy dữ lắm. Bao lâu các bạn nên giãn gân cốt bằng cách thay đổi tư thế chân nè, và dừng xe một tí, vài 3 phút thôi. Do đó mình thường hay đi solo nè, đi một mình đó, cho nên là cũng không ảnh hưởng đến ai. Mình thích lúc nào mình ngừng, mình thấy thoải mái trong cái việc relax thôi. Tới nơi rồi các bạn ơi, thánh đường Tắc Xậy đang ở phía trước mình nè. 1 giờ 25 phút rồi.
cái quãng đường dài 330 cây số. Này mới là chiều đi thôi đó nha. Bây giờ mình sẽ vô tham quan thánh đường, nghỉ ngơi một tí, rồi bắt đầu hành trình đi về nè. Tới nơi rồi các bạn ơi. Mình sẽ đi tham quan Cha Diệp ở đây nha các bạn ơi. Giờ mở cửa đó là từ 4 giờ cho tới 21 giờ hàng ngày. Thánh đường Tắc Sậy này thành lập vào năm 1925, được 100 năm rồi. Cha Francisco Trương Bửu Diệp đã hy sinh vào năm 1946 để cứu đoàn chiên. Điều này khiến Ngài trở thành một biểu tượng của lòng yêu thương và đức tin quả cảm. Hiện nơi yên nghỉ của cha, ngay trong khuôn viên thánh đường, bên tay trái của nhà thờ từ cổng vào. Theo thông tin mới nhất, Cha Diệp đã được Tòa Thánh Vatican công nhận và được tuyên chân phước vào tháng 7 năm 2026. Chân phước là bước liền trước khi được phong thánh trong Công giáo. Và đặc biệt là tòa thánh đường này luôn thu hút khách, bởi vì người có đạo hay là không theo đạo Công giáo đều tìm đến nơi này và cầu nguyện, nhất là vào những dịp như là lễ giỗ của Cha ngày 11, 12 tháng 3 hàng năm, các ngày lễ lớn như là Giáng sinh. Mình đến nơi này vào ngày 23 tháng 12, cũng là gần sắp Noel rồi, cho nên xung quanh đây trang trí rất là đẹp các bạn. Vào những dịp lễ lớn như vậy, nhà thờ hoặc các nơi có người theo đạo Công giáo, họ sẽ làm hang đá để trang trí. Đây là một con lạc đà nè, mình thấy rất ít nơi có trang trí lạc đà nha. Đây là nơi an nghỉ của Cha Diệp. Bốn giờ chiều rồi các bạn ơi, mình đang ở trong Sóc Trăng nè, đường này đường tránh Sóc Trăng. Nãy mém mưa luôn các bạn thấy không, nước nè. Đi thẳng tí ra quốc lộ 1A. Nãy giờ mình đi gặp mấy chốt công an luôn á, nên các bạn đi đường này các bạn cũng cẩn thận. Mưa rồi các bạn ơi. Cuối cùng thì 5 giờ chiều mình cũng dính mưa rồi, không tránh được. Đi tầm mình nhớ là mình có xếp cái chỗ ăn chiều tầm mười mấy phút nữa là tới chỗ ăn, mình nghỉ ngơi luôn một tí. Đi cũng sáng giờ rồi, gần 440 cây, tới kia chắc 450 rồi đó. Nãy mình cứ tưởng đâu là cái khu mà mình đi qua hồi nãy á là nó mưa rồi, ướt nhẹp à. Qua cái khu này thấy nó khô là cũng hơi mừng rồi. Cứ nghĩ là mưa phút kia không à. Ai về đâu đi trong có 5 phút nữa là mưa. Chỗ này thì đang làm đường cho nên là đường tắc, là chiều này chỉ chạy có chút xíu à. 5 cây mấy nữa tới. Mình chắc kiếm món nước ăn các bạn. Chắc mình cũng ăn hủ tiếu tiếp. Nó đào hủ tiếu luôn rồi. Nói chứ đi xa xa vậy đó mình thích ăn món nước không mà. Hồi sáng sớm ăn thì hủ tiếu Mỹ Tho, trưa thì ăn phở rồi, còn bây giờ thì kiếm hủ tiếu ăn. Mình nhớ là mình tìm cái quán ngay ngã 5 ngã 7 gì đó, hay là trong Cần Thơ ta, là không phải chắc nhịn đói chạy luôn hả. Ôi dữ lắm rồi, ở đây mưa trắng trời luôn các bạn ơi, coi nè. Ôi ui, giọt thôi.
Cái cặp của mình chưa có đồ che nữa. Nhưng mà chạy thẳng như vậy thì mưa gió đâu có tại cho cái cặp mình đâu, đúng không ta? Nó tạt ít sao ta? Kiểu này ướt đồ hết, kiếm chỗ. Tự nhiên cái mưa to lên vậy. Biết vậy nãy nhét nó vô cốp xe luôn rồi, tự nhiên cái quên các bạn. Ơi cái cặp của tôi. Nhét nó vô bụng ta. Biết vừa không thôi, tự nhiên có bụng bầu cũng được. Giờ dừng lại chắc nước nó rào rào vô luôn á. Bây giờ kiếm được rồi. Cái bụng mình nó bự lên các bạn ơi. Ok rồi, giọt thôi. Ok rồi. Ôi, mưa trắng trời luôn. Mình chưa có mang bọc giày lại luôn. Chạy đi, ướt thì thôi sao giờ. Có cái đồ bọc giày mà không chịu lấy ra lười á. Hy vọng không ướt lắm. Ướt giày hồi lạnh cái không đến nổi đâu. Còn có 3 cây nữa mà thấy nó dài dữ vậy. Cái đâu rồi ta? Ngã 7. Thì là mình có xét cái chỗ quán ăn ở ngay gần ngã 7 á. Phải tập trung đi theo bản đồ mới được. Ở đây là ở đây cái không. Mưa không thấy rõ đường luôn. Đây là một bụng binh. Binh xong rồi vòng qua bên tay phải. Ở đây có tới 2 cái bụng binh lần các bạn ơi. Đây một cái. Đây cái bụng binh nữa nè. Bây giờ nếu màu rẽ phải là đi Cà Mau nha. Bây giờ mình đâu có vòng như Cà Mau chi. Giờ vòng vô quán ăn cái cho nó ấm, nghỉ tí bớt mưa rồi đi. Đây cái bụng binh thứ 2. Cái mình đâm thẳng vô bên tay phải luôn. Phường ngã 7. Hồi sáng đi ngang qua rồi nhưng mà không có vô. Giờ mới được vô phường ngã 7 nè. Không sao lộn vô sâu lắm không? Không. Có 2,2 cây số thôi. Nếu mà ăn ngon thì cũng đáng. Giống như sáng mình vòng vô trong chỗ hủ tiếu Mỹ Tho đó, đi cũng có 5-7 cây chứ đâu có tô vòng ra lại cũng cỡ đó, 10 mấy cây luôn. Ăn ngon. Ăn ngon có sức lên tinh thần các bạn. Cái gì mà thấy qua một cây cầu nữa hả? Trời mưa mình ghé mặc áo mưa lắm các bạn. Mặc nó xong rồi làm sao mà đi giải quyết nữa, buồn đi. Chỗ này vòng bên phải ôm vòng tròn kia, mưa to hơn hồi nãy nữa. Mình xài kính dởm, hơi nướng nó động lên phía trong rồi không thấy đường luôn. Giờ chạy từ từ. Này thì đam mê phượt cũng gần tới rồi. Ở trên là rẽ cái nó mờ mờ. Giờ mà hé cái kính trắng lên thì nước nó văng vô trong đây, nó ướt cái micro còn khổ nữa. Cái micro nó không có chống nước như là cái camera action. Rồi ở trái ở đây qua cái cầu bé bé này. May là cái áo mưa mình nhét vừa cái cặp á. Cái cặp mình cũng cất bớt đồ. Cầu Xèo Vong, tên lạ dữ. Tối mờ luôn rồi các bạn ơi, không thấy đường qua cây cầu nữa ha. Nó mờ luôn cái kính luôn nè. Cầu Xẻo Môn, chỗ nằm bên tay trái. Giờ nó đóng cửa thì sao ta, không thấy đường nữa mà dòm luôn. Phòng chẩn đoán, chỗ đúc tiền, tiệm bạc. Nó bảo tới rồi, tiệm mì Hoa Ký. Này chỉ có lẩu cây, Hoa Ký đóng cửa. Hay quá. Hay quá cái mỏ. Đóng cửa thiệt luôn. Giờ sao đây? Kiếm cái nào ăn đại hả? Kiếm cái gì ăn đây nè. Mưa quá.
Có nào vô quán nó hết mưa không? Bò lá lốt cũng thơm á, thôi ăn bò lá lốt đi. Hay là hủ tiếu gõ hả? Hoành Thánh 25.000. Bản hiệu. Thấy bò lá lốt cũng thơm á, nếu mà dòng đây không có hủ tiếu nước thì chắc mà thôi ăn bò cuốn rau thì dễ đau bụng lắm. Ở đây hết chỗ ăn rồi các bạn ơi. Dòng là chỗ nãy mới có may ra. Hay là đi luôn. Thôi đi luôn đi. Tí tính mưa gió quá. Bởi vì đi mô tô vlog đâu phải lúc nào cũng sung sướng đâu các bạn. Để coi đi đường này đi đâu đây? Dù cầm đồ mà dọc ngay bờ sông này ăn uống cái gì bây giờ? Như ở đây bớt mưa nè, chạy thêm tí nữa. Ở đây có cháo vịt. Rồi cái đôi giày của mình nó ướt rồi, mưa nó thấm xuống rồi. Nãy mình ăn đại dĩa cơm sườn luôn cho nó đỡ đói các bạn ơi. Với lại mưa quá vô lau dọn đồ đạc chùi chút xíu, nước nó thấm vô cái micro của mình luôn. Không biết về nó có bị hư không. Mà may quá là nãy giờ thấy không sao. Mình quăng cái túi chống ẩm vô đó, vườn ngã bảy. Giờ mình ra khỏi vườn ngã bảy mình chạy tiếp nè. Ở đây ban đêm xe cộ cũng tấp nập quá trời luôn, đâu có ít xe đâu. Mà trời mưa chạy trơn nữa, chạy chậm chậm nữa, không dám chạy nhanh luôn các bạn. Đó, xe tải xe công chạy quá trời. Đi 35 phút là mình tới cầu Cần Thơ rồi. Ban đêm chắc không có thấy gì đâu các bạn ơi, không phải như ban ngày nhìn nó đẹp lắm. Thật ra mình cũng mong các bạn là không nên bắt chước theo video của mình nha, bằng cách là xách xe lên và đi vượt xa ngoài cái khả năng của mình. Đó, bởi vì video mình làm là những cái việc mà một người ta có kỹ năng, có sự chuyên nghiệp và có sự chuẩn bị sẵn, có kiến thức nha. Cho nên các bạn hãy lưu ý thật cẩn thận giúp mình. Nhiều khi các bạn xách xe lên đi để mà chữa lành đôi khi mà đi giống như mình là không phải chữa lành đâu, mà đôi khi là lành ít dữ nhiều á. Hồi xưa mình hay nghe bạn bè chọc ghẹo nhau rảnh xách xe đi cà phê Vũng Tàu rồi về, thì mình nghe cũng ngưỡng mộ lắm các bạn. Hồi xưa mình đi mấy con xe ghẻ ghẻ như là con Boss của SOM này nọ thôi, làm sao mà đi xa được, mà mình cũng cảm giác là không dám đi xa, nên là mình nghe mình ngưỡng mộ lắm. Còn bây giờ thì mình thấy nó cũng quá bình thường rồi. Tính ra là sáng giờ mình đi cũng 400 mấy cây đâu có ít đâu. Đó, cho nên là sau cái chuyến đi này đó nha, nếu mà mình thấy khỏe, cơ thể mình ok giống như là những cái gì mình đã tập luyện thì mình nghĩ có một suy nghĩ là mình sẽ đi Đà Lạt uống cà phê rồi về trong ngày. Nghe nó quách xà lách hơn đó nha các bạn. Đó, cho nên là chuyện đi Vũng Tàu là chuyện nhỏ. Dù sao các bạn cũng thấy không, bây giờ Vũng Tàu là thuộc Hồ Chí Minh rồi, mà các bạn đi Hồ Chí Minh là Vũng Tàu mà các bạn về trong ngày thì nó bình thường, chuyện nhỏ như con thỏ thôi. Mình thấy là sáng giờ mình nói cũng khá nhiều nội dung chứ không phải là một hai nội dung thôi, cho nên mình nghĩ là chắc video của mình về edit cũng khá nhiều mà có lẽ là một trong những video mà mình làm dài nhất. Thường những video kia lúc mà mình đi mình về mình sẽ cắt bớt cái đoạn đường đi tại vì mình thấy không có nội dung gì hay. Đa số là tập trung vào trong cái trải nghiệm là mình đi tới nơi, hoặc là mình đi tới những cái điểm nào mình thấy là nó hay, nó đẹp trong cái hành trình của mình. Chủ yếu là cho các bạn tham khảo xem là mình đi hai bánh nó có gì hay, có gì vui không, thì mình thấy hay lắm các bạn. Cho nên là những video mình cắt ngắn lắm, tầm 20, 22 phút, 25 phút gì đó. Thực ra chắc nhiều khi các bạn cũng không thích đâu, tại vì cách làm của mình nó hơi lỡ lỡ. Nhiều bạn thì chắc thích là cái cách là lên chạy xe giống như vậy nè, vừa đi vừa nói vừa nghe chuyện. Hoặc là có những bạn thích làm vlog du lịch thì chắc họ sẽ xem những cái kênh lớn hơn, chứ không có xem những cái kênh như mình làm lỡ cỡ gì đâu. Nhưng mà đôi khi khi các bạn mà tham gia vào cái việc làm video rồi đó, các bạn sẽ có cái phong cách riêng, các bạn sẽ có những cái gì đó mà mình thích, thì các bạn hãy theo cái cách mình thích đi, chứ đừng bắt chước theo người ta, đôi khi nó sẽ không giống, và đôi khi các bạn làm một thời gian các bạn sẽ chán. Mình thì mình vẫn thích cả cái việc mà chia sẻ trên đường đi như vậy, nhưng mà đối với mình nó phải có nội dung, nó phải hữu ích thì mình sẽ để lại. Còn nói chuyện mà không có nội dung đầu đuôi gì thôi chắc mình cắt bỏ các bạn. Thật sự luôn mình cảm thấy như vậy là nó sẽ tốn thời gian của mọi người và tốn thời gian của mình nữa. Và chưa kể các bạn biết không, khi mà nói càng nhiều về là mình sẽ ngồi chỉnh phụ đề lại nha, chỉnh cực lắm luôn các bạn ơi. Sửa có những chữ mà không biết là sao nó để tùm lum hết trơn, là sửa nhìn ngứa con mắt lắm, phải sửa lại hết.
mà sửa nhiều cũng quải cũng mệt, chứ không phải là không mệt đâu các bạn. Mà đôi khi mình thấy mấy cái đó không cần thiết nên mình bỏ luôn, và để lại những cái địa điểm du lịch như là mình tới đây tới đó thì gì đó mình cắt nhanh và mình giới thiệu địa điểm du lịch, thì mình thấy có vẻ nó hấp dẫn hơn. Nhưng mà chắc là chỉ hấp dẫn với mình thôi chứ không hấp dẫn với mọi người, cho nên là video của mình toàn là ế nhệ không. Nên là thôi, đợt này mình đi mình có nhiều cái kiến thức mình muốn chia sẻ lại các bạn á, cho nên là mình nghĩ chắc video cũng hơi dài, mà thường chắc các bạn cũng sẽ không thích coi dài như vậy đâu, mình nghĩ vậy đó. Ừ, hết câu rồi. Để coi coi hành trình tiếp theo của để coi coi là cái hành trình của mình đi là nó có đúng như mình tính toán không nha. Bây giờ cũng mới ở Cần Thơ à, chứ chưa có thấy phê gì đâu các bạn ơi. Còn một đoạn đường dài phía trước nữa. Mình nhớ lúc sáng mà đi Cần Thơ là chắc cũng phải đi cũng phải hình như 3 tiếng mấy á, 3 tiếng mấy 4 tiếng à. Cho nên là bây giờ cũng chưa có phê. Nhưng mình nghĩ là phê nhất là chắc phải về tới chắc qua cầu Mỹ Thuận về tới qua khỏi Cai Lậy đi. Mình nghĩ Mỹ Tho chắc là phê phê dữ lắm luôn á. Tại vì chưa bao giờ mình đi xa như vậy. Cái quãng đường này chắc cũng chua đấy, nhưng mà mình nghĩ là mình làm được nha. Các bạn đừng có sợ, cứ cứ tập theo cách những cái gì mình chỉ lúc sáng giờ đi thì mình nghĩ là nó sẽ tốt hơn á. Và qua thực tế của mình thôi, chứ đâu phải mình nói suông đâu. Cái gì mình tập rồi mình làm thực tế trong video này nè. Các bạn xem thử đi, nếu mà các bạn nào thấy có cái góc nhìn khác, có một cái ý kiến khác, hay là các bạn thấy có gì hay hơn á, thì các bạn hãy đóng góp vào video để lại comment bên dưới nha, cùng chia sẻ để cho những bạn nào mà đam mê phượt giống như mình, giống như các bạn vậy nè, có thể đi chơi xa hơn. Đó, mình thấy hay mà. Đôi khi có nhiều bạn có hay những cái bí quyết kỹ năng hay á, nhưng mà nhiều khi các bạn không có chia sẻ. Các bạn cũng ngại, các bạn cũng lười, thì thôi các bạn để lại comment bên dưới đi, nhiều người đọc biết đâu là giúp ích được cho họ sao, đúng không nè. 19:30 rồi, mình tới cầu Mỹ Thuận rồi. Vậy là mất 1 tiếng để mà đi từ cầu Cần Thơ qua cầu Mỹ Thuận. Giờ cũng thấy hơi phê phê tê tê rồi các bạn ơi. Phê thiệt luôn á. Bây giờ mình wow, nguyên chiếc xe ở đầu kìa. May nó bật đèn ấy á, chứ không là mình không biết mình né đâu, vừa chạy vừa nói nó nguy hiểm quá. Ủi nó một phát chắc mình bay xuống sông luôn á. Nên đi xe như vậy rất là nguy hiểm, phải quan sát nữa. Mà dưới sông đó thui à, không có thấy gì luôn các bạn. Tối 7:30 mà cứ giống như là 22, 23 giờ vậy á. Giờ mình chạy xuống cầu, xong rồi cái mình đi về hướng Cai Lậy về Mỹ Tho. Chút nữa mình sẽ ghé Mỹ Tho mình ăn nha. Nãy ăn lúc 5:30 mà bây giờ 7:30 mình đói à. Ráng tới Mỹ Tho mình ăn tô hủ tiếu, chắc ăn cái chỗ buổi sáng đi. Thật ra lúc sáng mình có đi ngang qua cái ngã ba Trung Lương á, thì có một cái nhà hàng Trung Lương, thì các bạn có thể ghé đó ăn cũng được nha. Mình thấy cũng ngon, các bạn có thể ghé đó để các bạn chụp ảnh thì qua hồ nước, qua cầu thì nó cũng đẹp á. Giá thì mình thấy nó cũng cao hơn, chắc cũng gấp rưỡi gấp đôi gì đó. Hồi xưa lúc mình ăn á, mình nhớ cái tô hủ tiếu ở đó là tầm chắc 70-80 ngàn á. Bây giờ chắc cũng cỡ đó hoặc hơn tí. Nhưng mà mình ăn cái tô ở trong Mỹ Tho thì mình thấy có 50 ngàn, 55 ngàn, khá ngon. Mà mình cũng thích hương vị ở trỏng hơn. Cho nên mình sẽ qua bên chỗ buổi sáng mình ăn lại nha. Nên các bạn đừng ngạc nhiên sao có ăn có món hủ tiếu mà ăn hoài mà ăn chỗ không ngán. Tại vì nó ngon các bạn. Mình thấy nó ngon nên mình xứng đáng mình chạy vô thêm vài cây cũng được. Đó, giờ mình tập trung mình chạy thôi. Giờ cũng hơi tê tê rồi. Tí nữa gặp lại các bạn quán hủ tiếu nha, rồi mình sẽ cho các bạn biết tình trạng của mình nó như thế nào. Nhiều khi hướng dẫn các bạn mà làm không được chắc nó nhục lắm luôn á, mà không sao, mình nghĩ mình làm được. Về tới Trung Lương rồi các bạn ơi, đi thêm 1 tiếng 10 phút nữa, 15 chút chứ, bây giờ là 9 giờ kém 10 rồi, vô thêm tới chỗ ăn, còn 5-10 phút nữa là tới rồi các bạn. Vừa đói bụng vừa mệt vừa buồn ngủ nữa, cũng phê lắm rồi các bạn ơi. Cảm giác là người nó cũng hơi rệu rã nha, chắc do mình kiệt sức nữa, kiệt sức vì đói bụng á các bạn. Tính ra là mình ăn cái chén cơm cũng, tính ra là mình ăn cái dĩa cơm sườn đó có chút xíu mà cũng 3 tiếng hơn rồi, chạy quãng đường xa như vậy đó nên nói bụng là cần phải nạp năng lượng thôi. Đuối quá các bạn. Tới quán hủ tiếu rồi các bạn ơi, bây giờ muốn quăng chiếc xe xuống mà ngồi ăn nghỉ chút xíu, đi rửa mặt cái đó. Phê, phê như con tê tê luôn vậy đó. Ôi giờ phải né xe, không được vội, không được vội, chậm chậm thôi. Tới rồi, tới đích rồi. Phải chi ước gì đây là nhà. Phê quá, lủi lên luôn.
Nãy phê quá đi xiển niễn luôn các bạn. Vô đó dọn cái ghế, mém tí bị ông kia ông trời ơi không thấy đường luôn á. Tính ra hôm nay mình đi tới 590 cây, bây giờ còn về thành phố là cũng phải 60 mấy cây nữa, 60 mấy cây nữa là 585 cộng 65 650 cây số, đi dữ. Đầu tiên mình đi nhiều vậy luôn á các bạn. Bình thường mình đi tầm giống như bữa Bình Phước là cũng thấy nhiều rồi đó, 400 hơn tí. Thành phố Mỹ Tho ban đêm cũng nhộn nhịp quá trời luôn, mới 9:30 nè, cũng đông đúc lắm. Nó không có vắng vẻ như mấy tỉnh khác. Giờ các bạn chắc thấy nó mặt mình không có nổi đâu, phê lắm luôn rồi. Thôi tập trung chạy nha, mình về nhà ngủ đây. Bây giờ nằm là ngủ được rồi đó, cần chi về nhà. Mà thôi phải ráng về nhà ngủ cho nó ngon. Các bạn hãy để lại bình luận, comment ý kiến của mình ở bên dưới nha. Hãy cùng nhau chia sẻ, cùng nhau làm cho cộng đồng yêu thích đi phượt xe hai bánh, đi phượt bằng chính bản thân mình đó, chứ không phải là lên một chiếc xe du lịch rồi nằm đó ngủ tí thức dậy rồi đi chơi thì nó lại khác rồi. Mình cũng biết là không phải ai cũng có điều kiện, cũng có thể có thời gian hay có sức khỏe để mà đi phượt được giống như mình như vậy. Tuy nhiên nếu mà các bạn có điều kiện, có thời gian thì hãy thử đi, biết đâu các bạn cũng tìm ra được đam mê giống như mình. Thật sự luôn là chưa bao giờ mình nghĩ là mình có thể đi hơn 600 cây số một ngày. Hồi xưa mình ước chừng mình đi được chắc cũng 300-400 á. Mình nghĩ 400 thì nhiều bạn đi cũng được rồi, nhưng mà đi được giống như mình á thì giờ 600 thì mình cũng thấy mình cũng nể mình thiệt á. Nhưng mà đâu có biết được, giờ mình còn đang ở bên Tân An nè, mình không có đi đường tránh, tại vì ban đêm mà đi vô thành phố hay là đi đường tránh bên kia nó cũng vậy thôi. Nhưng mà đường tránh bên kia á nó vắng lắm, mà đường nó cũng nhỏ nữa, xe tải nó nhiều. Thôi chẳng thà mình chạy trong thành phố cho nó an toàn hơn, có gì nó cũng dễ các bạn. Thường nếu mà các bạn đi buổi sáng trưa vậy thì nên đi cái tuyến tránh bên kia á, tại vì vô thành phố này nó sẽ đông thì các bạn sẽ chạy chậm thôi. Còn bây giờ các bạn chạy 50 là bình thường. Ban đêm rồi thường là ở dưới các tỉnh lân cận Hồ Chí Minh á, người ta ngủ sớm lắm chứ không có thức khuya như là người Sài Gòn đâu. Bạn thấy hôm đó vắng hoe vắng mắt à, nên chạy cũng vậy, không cần phải đi tránh. Với lại từ đây mình biết đường về là mình đâu cần cái gì đâu. Thôi phê buồn ngủ. Với lại mình đâu cần cái màn hình dẫn đường đâu. Mình đâu phải là mới lần đầu đi Tân An Long An gì đâu. Giờ này 10 giờ tối rồi, không biết có anh em phượt thủ nào đang chạy long nhông ngoài đường giống mình trong giờ này không. Giờ về tới nhà cái mình chỉ muốn tắm cho nó hết bụi bặm ngứa ngáy ra, thay đồ mát mẻ xong mình đánh một giấc thì là ngon. Thế là tới sáng luôn. Hôm bữa mình đi Long An về đó, bị con gì đó chích á, ghé đó ăn rồi kiểm tra vết chích nè, lây hoay mấy tháng qua rồi lẹ ghê đó. Tính ra cũng gần nửa năm rồi. Mình thấy thành phố Tân An bây giờ cũng tấp nập nhộn nhịp quá, phát triển nhanh thật. Nãy mình chạy ngang mình thấy có tai nạn á các bạn, nguyên chiếc xe cứu thương luôn. Mình mới quay lại để quay cho các bạn xem nè, thấy nguyên chiếc xe nằm dưới đường nữa. Không biết các bạn nó lái xe làm sao mà kìa, vẫn còn kìa. Ủa chiếc xe nó đi luôn rồi. Ủa vậy là đưa lên băng ca rồi, mình không có quay lại kịp các bạn ơi. Đó, chiếc xe nằm dưới đường nè, chắc đưa tới cấp cứu là 2 chiếc tông nhau sao á. Hy vọng hai bạn ấy không sao, có thể tai qua nạn khỏi nha. Trời ơi, 10 giờ 22 rồi còn đi hóng chuyện nữa. Về lẹ ba nội ơi, buồn ngủ quá. Đèn đỏ rồi, mình không có đi theo để tiễn hai bạn ấy được.
Chúc hai bạn sức khỏe mạnh giỏi nha, mau bình phục nha. Yeah, mình đã về tới địa phận thành phố Hồ Chí Minh rồi các bạn ơi. Cuối cùng thì mình cũng đã làm được một hành trình đi trên 650 cây số trong một ngày. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video đến tận bây giờ. Nếu các bạn thấy hay, hãy like, share và subscribe kênh của mình nha. Tạm biệt các bạn.